Nam tử địa chủ ông nội tiêu tán phân nửa gia tài, trợ giúp tổ chức đấu tranh, nhưng cuối cùng cũng không thoát khỏi kết cục đấu địa chủ. Mẫu thân vì không chịu nổi cảnh khổ cực ấy, ly dị tái giá. Phụ thân từ đó bất tỉnh nhân sự, say rượu té xuống sông mà chết đuối. 12 tuổi năm ấy, ông bà cũng vì chịu nhục nhiều năm mà song song lìa đời. May mà có người tốt tâm năm xưa từng được ông nội ân huệ giúp đỡ, mới miễn cưỡng sống đến trưởng thành. Cuối cùng trải qua gian khổ phấn đấu mà có được gia sản muôn vàng, nhưng lại bị tự mình và huynh đệ tốt tình kế, tai nạn xe cộ mà liệt giường. Lạc Hưởng, ngươi chẳng phải rất có năng lực sao? Hứa Khiết, ta đối với ngươi không bạc, ngươi vì sao lại đối xử ta như vậy? Ta theo ngươi lâu như vậy, ngoài những dự án ngươi thỉnh thoảng bố thí ra, còn lại ngươi cho ta cái gì? Theo Tần thiếu, không chỉ có dự án làm, về sau còn có địa vị Tần gia thiếu phu nhân. Ban đầu ngươi tìm ta giúp đỡ, nhưng lại thân không phân văn, ta xem chút tình nghĩa xưa, cho ngươi tiền tìm người tìm dự án, chẳng lẽ điều này vẫn chưa đủ sao? Đủ cái gì là đủ? Tất cả tài sản dự án trong tay ngươi đều là của ta, đây mới là đủ, hiểu chưa? Nói xong, Hứa Khiết chậm rãi đến bên giường bệnh của Lạc Hưởng, bàn tay thon dài trắng trẻo, trong ống truyền dịch của hắn thêm vào vài thứ chất lỏng không rõ. Lạc Hưởng phẫn uất không thôi, hắn muốn phát ra tiếng động nhắc nhở vệ sĩ ngoài cửa, đừng phí sức nữa. Một tổng tài công ty khỏe mạnh và có năng lực, và một ông chủ tàn phế sắp tàn bại, họ tự nhiên biết nên chọn ai. Không thể nào, những người đó đều do Trịnh Hoa tự tay chọn lựa. Lưu tổng, ngài đừng quên, ta chính là tiểu thiếp danh nghĩa của ngài. Việc này muốn làm điều gì chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Ngươi cứ yên tâm mà đi, mọi việc của ngươi ta sẽ thay ngươi xử lý tốt. Kiếp sau thông minh hơn chút nhé. Lạc Hưởng muốn giãy giụa, nhưng đau nhói ở tim khiến hắn ngay cả sức lực giãy giụa cũng không có. Cùng với một đạo sấm chớp trên bầu trời bệnh viện, trên không trung lướt qua, hắn mang theo phẫn nộ và bất đắc chí, hoàn toàn lìa bỏ cõi đời này. Đợi hắn lần nữa mở mắt ra, lại trở về 16 tuổi năm ấy. Ta thật sự trở về rồi. Tần Chí Bình, ta nhất định phải khiến các ngươi phải trả giá. Kiếp trước hắn tan tầm đi đào rau dại, bị người ta từ phía sau đẩy xuống sườn núi. Tuy hắn mạng lớn không chết, nhưng cũng bởi vì không được chữa trị kịp thời, dẫn đến chân để lại di chứng. Mỗi khi trời mưa, chân bị thương của hắn sẽ đau đớn vô cùng. Kiếp này hắn ít nhất phải trước tiên chữa khỏi chân. Hắn lập tức đứng dậy, nhanh chóng đi về phía chuồng củi. Ở một góc tường trong chuồng củi, đào ra bảo bối bà nội để lại cho hắn. Cháu ngoan. Bà nội lén lút giấu trong chuồng củi một ít đồ vật, để sau này con lớn lên dùng để cưới vợ. Cho dù sau này ông nội chịu nhục mà bệnh nặng, không có tiền chữa bệnh mà chết, bà nội cũng chưa từng nghĩ đến động đến những thứ đó. Bà nội, chân cháu sắp giữ không được rồi, trước tiên lấy một ít. Ngài ở trên trời, đừng trách cháu, chờ sau này cháu lại không cưới vợ cho ngài. Lạc Hưởng miệng không ngừng lẩm bẩm, liền chuẩn bị lấy hết đồ vật bên trong ra, nhưng không cẩn thận làm xước tay, máu từ trên tay chảy xuống, nhỏ lên một chiếc vòng tay. Sau đó một trận cảm giác mất trọng lực chuyển đến, trước mắt hắn xuất hiện trong một không gian nhỏ, bên trong có một căn nhà và kho hàng hiện đại, gia lập ở đó. Ngoài nhà có rất nhiều đất trống, còn có một vũng suối. Cẩn thận dò xét toàn bộ không gian, Lạc Hưởng tốn rất nhiều công sức mới làm rõ. Đất trống phía trước biệt thự thời gian là lưu động, khu biệt thự bao gồm cả kho hàng phía sau, thời gian đều là tĩnh lặng. Lạc Hưởng thử nghiệm việc di chuyển một mầm ớt trong vườn vào không gian, phát hiện ra mầm ớt vốn đã hấp hối, lúc này lại như được bơm thuốc cường lực, vật lộn lay động thân mình mà sinh trưởng. Hắn đưa tay nâng một vũng suối trong lành lên uống 2 ngụm, bỗng nhiên sáng mắt lên, cảm thấy thứ này còn ngọt hơn suối nước ở núi sau vài phần. Xem ra mảnh đất trống này có thể tận dụng được, nếu trồng lúa mì ở trong đó, chỉ cần khống chế tốt độ thì chẳng phải có nguồn tài nguyên dồi dào sao? Xem ra kiếp trước ta quá khổ cực, ngay cả trời đất cũng không đành lòng, muốn bù đắp cho ta. Ngay lúc ấy, ngoài cửa truyền đến một hồi tiếng gõ cửa. Lạc Hưởng từ không gian đi ra, bình tĩnh lại tâm tình, mới đi tới mở cửa. Mày, con chó con, muốn chết à? Thanh âm của hắn đột ngột dừng lại, bởi vì Lưu Dũng thấy Lạc Hưởng, người vốn trầm mặc ít nói, lúc này ánh mắt sắc bén như lưỡi dao hướng về mình. Khi thế ấy còn đáng sợ hơn cả các vị lãnh đạo họp ở huyện thành. Có chuyện gì, đại đội trưởng? Để tôi đến xem anh. Hôm nay sao còn không đi làm? Nếu cứ không đi làm nữa, thì mấy ngày công điểm này đừng hòng lấy. Tôi bị thương rồi, đã xin phép tiểu đội trưởng rồi. Thời buổi này, ai bị thương chẳng nghỉ một ngày là được. Chỉ có anh là yếu đuối, còn muốn nghỉ tiếp nữa. Công điểm trước đây của tôi mỗi ngày đều đủ điểm, dù cho tôi một tuần không đi làm cũng đủ ăn rồi. Không biết điều lệ nào của đại đội nói rằng bị thương quá 2 ngày không đi làm thì công điểm gần đây sẽ không có, hay là nói Đại Hà thôn này đã trở thành nơi độc đoán của nhà các người? Đại đội trưởng Lưu, tất cả mọi quy tắc đều do các người định ra. Ta nói gì chứ? Ta nói không đúng sao? Nhà các người còn có một cô em gái mỗi ngày đều không đi làm nữa, sao anh không bắt nàng ta đi làm? Nhà chúng ta nuôi nổi em gái tôi, nàng ấy muốn đi làm thì đi, không muốn đi thì không đi. Nguyên lai người nhà đại đội trưởng chỉ cần nuôi nổi, muốn không đi làm thì không đi làm mà. Lưu Dũng lúc này đầu óc cũng tỉnh táo lại, hắn sợ hãi, cảnh giác nhìn về phía Lạc Hưởng. Thằng nhóc nhà địa chủ này khi nào lại trở nên hùng biện như vậy rồi? Vài câu nói đã làm ta rơi vào hố. Nếu ta nhận lời thì cha ta chẳng phải đánh chết ta sao? Lạc Hưởng nhìn hắn mắt trợn tròn, chỉ cảm thấy buồn chán, quay người lại dầm một tiếng đóng cửa vào phòng. Lưu Dũng sau đó thở hổn hển đi về phía ruộng và kể lại chuyện vừa xảy ra. Với cha mình là đại đội trưởng, Lạc Hưởng đã lớn rồi, con sau này cũng nên chú ý hơn hành xáo của mình. Ai có thể để người ta bắt nạt cả đời? Huống hồ ta thấy thằng nhóc này giống như ông nội địa chủ của nó, đầu óc thông minh đấy, thật sự chọc giận người ta thì người chịu thiệt là cha con. Nghe nói gần đây sẽ có một nhóm trí thức trẻ mới đến lúc đó ta đi cùng con đi đón nhé. Ước chừng tháng sau sẽ đến, vừa lúc thu hoạch mùa thu, đến lúc đó con đi cùng anh hai con lai máy kéo của đội đi. Mặt khác, Lạc Hưởng nhân lúc mọi người đi làm đã đến núi sau, chẳng mấy chốc liền phát hiện 2 con gà rừng đi tìm thức ăn.
Lạc Hưởng đứng dậy, viên đá trong tay bắn ra nhanh như tên bắn. Một viên trúng ngay đầu một con gà rừng, một viên trúng vào chân con gà rừng kia, sau đó nhanh chóng lao tới, bắt hai con gà rồi thu vào không gian và nhặt con gà chưa chết lên. Mày ở lại trong này. Nếu ta thấy mày chạy ra ngoài, kết cục cũng như con gà kia. Con gà rừng kia dường như hiểu được lời Lạc Hưởng nói, như chim cút co rúm lại ở đó không nhúc nhích. Sau đó Lạc Hưởng liền nướng con gà chết đó ăn. Lạc Hưởng ăn no uống say, liền hài lòng từ không gian đi ra, thấy một con lợn rừng đang gặm nhấm rễ cây. Lạc Hưởng khẽ đến gần, một đao đâm trúng động mạch lớn của con lợn rừng, rồi không dãy dụa được mấy cái liền tắc thở. Lạc Hưởng thu con lợn rừng vào không gian, vừa hay rơi cạnh con gà quề chân. Con gà thấy con lợn rừng khổng lồ máu chảy không ngừng, mắt trợn ngược rồi ngất xỉu. Trời à, con gà này thành tinh rồi chăng? Xử lý xong thịt lợn rừng, Lạc Hưởng thuận tay bắt được mấy con chó ngốc. Ngày hôm sau Lạc Hưởng vẫn không đi làm, theo xe bò của cụ ba làng đi đến huyện bán thịt lợn rừng. Chàng trai trẻ, thịt lợn của anh bán thế nào? Thịt lợn ở cửa hàng quốc doanh 6 hào 8 một cân, cần tem phiếu nữa. Đây là thịt lợn rừng, có tem phiếu thì 6 hào một cân. Đây đều là tôi đã chia nhỏ rồi, một miếng 2 cân. Nhưng ai có thể đến đây bán hàng, tay đều như thước vậy. Bà cụ ấy cầm lên, cân nhắc trong tay một lát. Được rồi, đây là 2 đồng. Chàng trai giữ lấy, người ta đều thích được lợi. Miếng thịt này 2 cân không hơn không kém. Đây cũng là một bánh nhỏ của Lạc Hưởng. Đợi người phụ nữ đi rồi, một người đàn ông đến bên cạnh Lạc Hưởng. Đệ, tự tay săn được lợn rừng à? Có người nhờ tôi bán. Nghe được lời này, ánh mắt người đàn ông sáng rỡ. Câu người ta nhờ bán của nhiên có thâm ý. Có thể nhờ bán thịt lợn thì cũng có thể nhờ bán những thứ khác. Anh còn bao nhiêu thịt lợn nữa? Tôi mua hết. Ngoài ra nếu có những thứ khác, chỉ cần giá cả hợp lý tôi cũng thu mua. Tái sinh vào thập niên 70, thời ai ai cũng đói khổ. Nhờ vào không gian mà hệ thống ban tặng và kinh nghiệm kiếp trước, ta không chỉ dễ dàng bán hết thịt lợn rừng, mà còn tìm được đối tác lâu dài. Có tiền rồi, trước tiên ta đến cửa hàng quốc doanh, mua những nhu yếu phẩm và thức ăn cần thiết. Lạc Hưởng, con ăn cơm chưa? Ta có bánh do bà xã nướng. Cho con nửa cái. Cụ ba, cháu đã ăn rồi. Cái bánh bao này cho cụ, cháu tốt. Của nhiên đã trưởng thành. Lão Tam cũng không khách khí với hắn, nhận lấy bánh bao trong tay Lạc Hưởng, ngồi trên xe bò ăn đến mức miệng đầy dầu mỡ. Thấy Lạc Hưởng có chí hướng, không để bản thân đói khổ, Lão Tam thực lòng vui mừng cho hắn. Cụ ba, cháu có việc muốn nhờ cụ giúp. Cháu muốn đổi với nhà cụ chút lúa và mạ. Đổi bao nhiêu con cứ nói. Cụ ba, cháu cần 50 cân lúa. Nghe Lạc Hưởng nói ra số lượng, Lão Tam nhìn hắn với vẻ khó nói. Trong lòng hắn khổ sở biết bao, nhà hắn còn 6 cân lúa dự trữ. Thằng nhỏ này vừa mở miệng đã đòi 50 cân. Nhìn thấy vẻ mặt khó xử của cụ ba, Lạc Hưởng khẽ mím môi, nói, cụ ba, lúa cụ cũng được. Cháu tính theo tiêu chuẩn thu mua của xã, thêm 2 phần tiền, đổi lấy lúa mạch cụ có thể làm được không? Nhà chúng ta còn hơn 10 cân. Vậy thì phiền cụ ba rồi. Trở về làng, mấy ngày không gặp, các thanh niên trí thức thấy Lạc Hưởng đều từng nhóm nhỏ bàn tán. Ta thấy Lạc Hưởng không giống trước kia. Khác gì chứ? Vẫn là đứa nhỏ nhà địa chủ thôi. Nghe được lời này, Lạc Hưởng dừng bước, quay đầu nhìn về phía Lưu Bình. Đôi mắt đen láy nhìn Lưu Bình khiến hắn sợ hãi. Ta nói sai à? Chẳng phải con là đứa nhỏ nhà địa chủ sao? Đúng, ta là, nhưng ông bà ta đã mất. Những người trên đã không còn truy cứu vấn đề này nữa. Hơn nữa lãnh đạo nói mọi người bình đẳng. Thái độ của anh rõ ràng đang nói anh hơn người ta. Chẳng lẽ các anh thanh niên trí thức xuống nông thôn học được tư tưởng chính là tư tưởng tư bản chủ nghĩa này sao? Lúc này người tốt trong số thanh niên trí thức cũng là người xuống nông thôn sớm nhất. Chu Quốc Lương vội vàng ra làm hòa. Lạc Hưởng, chàng hiểu lầm rồi, hắn không có ý đó. Lưu Bình mau xin lỗi người ta đi. Sao ta phải xin lỗi? Chàng không chịu nhún nhường sao? Hay là muốn bị gán cho cái mũ tư bản chủ nghĩa? Nghe lời ấy, trong lòng Lưu Bình bắt đầu lo lắng hậu quả của những người bị đưa đi cải tạo ấy. Hắn đã tận mắt chứng kiến, vô cùng bất đắc dĩ. Hắn cất giọng trầm thấp nói, tôi xin lỗi. Ngươi nói gì? Ta không nghe thấy lời xin lỗi. Lạc Hưởng chế giễu liếc hắn một cái, rồi quay người bỏ đi. Tối tan ca về, Lưu Tam gia có một bao thóc đến nhà Lạc Hưởng. Ta nói với chàng này, tất cả đều là ta đổi được từ mấy nhà giàu trong làng. Ta nói với họ rằng, con trai ta ở thành phố muốn đổi lấy chút ít của nhà đại đội trưởng, nhưng đã bỏ ra 10 cân đó. Tạ ơn Tam gia. Nói rồi, Lạc Hưởng lại đưa cho Lưu Tam gia một gói thịt khô. Lạc Hưởng à, chàng nói vậy thì khách khí quá rồi. Nhớ hồi đó, nếu không nhờ ông của chàng, ta đã chết đói bên đường rồi. Thời ông nội chàng còn sống, nhà ta gặp biến cố lớn, ông cũng đã giúp đỡ chúng ta không ít. Vật này là ta hiếu kính ông. Cho dù ông không giúp ta đổi lấy, nhưng thứ này ta cũng nên hiếu kính. Ông cũng phải nhận hiếu kính. Ha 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 ha. Chàng cứ thành thật nói với Tam gia, chàng có lên núi không? Trên khuôn mặt tuấn tú của Lạc Hưởng hiện lên vẻ ông của là thông minh. Ngón tay cái giơ lên về phía Lưu Tam gia. Được, thằng bé, có khí phách của ông nội chàng hồi trẻ. Nhớ hồi quân Nhật sắp đánh vào đây, ông nội chàng ở Lưu An Niên đã triệu tập mọi người, đưa người già, trẻ nhỏ và phụ nữ vào núi. Ông dẫn theo nhiều thanh niên tráng kiện cùng quân đội, đánh cho quân Nhật chạy toán loạn. Sau đó, thấy dân chúng đói khổ, thiếu thốn, Lưu An Niên đã dốc hầu hết gia sản để trợ giúp quân đội. Lúc đó, ngay cả bà nội chàng cũng dẫn dắt mọi người và may quần áo cho quân đội, giúp đỡ chăm sóc thương binh. Thật đáng tiếc, người tốt không sống lâu. Ngay cả cha chàng cũng bị cú sốc quá lớn, mới thành ra như vậy. Chàng đừng oán trách họ. Giọng Lưu Tam gia khàn khàn như tiếng khói thuốc, bàn tay thô ráp như vỏ cây của ông vỗ nhẹ lên đầu Lạc Hưởng. Tam gia, còn một việc nữa phiền ông. Ta có chút bông, muốn nhờ Tam bà làm cho ta một bộ áo bông, quần bông. Áo quần cũ của ta đều nhỏ rồi. Được, lát nữa chàng mang đến đây. Chàng không biết đâu, tay nghề của Tam bà chàng
Trong 10 dặm 8 nàng đều nổi tiếng cả. Lạc Hưởng nhìn Lưu Tam gia như trời trồng, càng khiến hắn muốn lấy áo bông, quần bông của mình để đưa cho Lạc Hưởng. Hai người nói chuyện thêm một lúc, Lưu Tam gia mới đứng dậy, lảo đảo bước ra ngoài. Sau khi Lưu Tam gia đi rồi, Lạc Hưởng mang mấy chục cân thóc vào không gian. Lúc này, con gà què đang dạo chơi trong vườn rau, thấy Lạc Hưởng vào, nó ta ai vệ chạy đến bên Lạc Hưởng, cho Lạc Hưởng xem con sâu mà nó mổ được. Lạc Hưởng nhìn con gà rừng đã uống nước thần, cảm thấy nó dường như càng thông minh hơn, rồi sờ cằm, nói dạo này muốn ăn thịt gà. Nghe vậy, con gà rừng đập cánh, lăn lộn chạy vào tổ của nó. Xem ra nước thần sau này không nên dùng bừa bãi, con gà này sắp thành yêu rồi. Sau đó, Lạc Hưởng gieo những hạt giống đổi được từ Lưu Tam gia xuống mảnh đất trống. Ngày hôm sau, Lạc Hưởng đến khu lau sậy bên cạnh làng, tìm được vài quả trứng vịt trời, lại cho trứng vịt trời vào lửa nướng. Không lâu sau, mùi thơm của trứng vịt tỏa ra khắp nơi. Lúc này, một đứa trẻ đang chơi đùa bên bờ sông, ngửi thấy mùi thơm liền chạy đến. Chẳng thật là hoang phí, những trứng vịt trời này đủ cho cả nhà xào một mâm lớn rồi. Người muốn ăn không? Muốn ăn thì ta cho ngươi một quả. Nhưng mà về sau nếu còn ném đá vào nhà ta nữa, ta sẽ ném ngươi vào cái hố xí sau xưởng thanh niên trí thức. Nếu ngươi làm được, không chỉ mấy quả trứng vịt trời này cho ngươi ăn, ta còn có thể dạy ngươi cách tìm trứng vịt trời. Ta đáp ứng ngươi, về sau sẽ không đến nhà các người nữa. Chuyện trước kia ta xin lỗi người. Lạc Hưởng lại bắt được mấy con lợn rừng. Ngồi xe trâu của cụ ba đến chợ đen. Hắn vừa vào chợ đen, Tiểu Cường liền phát hiện hắn, ngoan ngoãn, ngươi được đấy, lần này là hàng lớn đấy, đó là chúng ta mấy anh em, phải tốn rất nhiều sức lực mới có được. Lúc này một người đàn ông đi ra, nâng cái thúng lên định khiêng vào trong, nhưng mà lại không nâng nổi. Cái vật nặng cả 100 cân mà cũng không khiêng nổi, ngươi có ích gì chứ? Cút đi, để ta làm. Tiểu Cường mắng mỏ đi đến bên thúng, hắn dùng hết sức lực. Thúng chỉ dịch chuyển được một chút rồi lại rơi xuống mạnh. Lạc Hưởng cười cười, bước đến ra hiệu cho hắn đứng dậy, hai tay dùng sức, thúng dễ dàng được hắn nhấc lên, đặt lên cái cân trong sân. Tiểu Cường nhìn Lạc Hưởng với vẻ mặt như nhìn quái vật. Cân đi. Tuyệt vời, ta và mấy anh cùng khiêng tới, không thì khiêng cũng mệt chết. Tiểu Cường nghe vậy trong lòng giật mình. Đến tối khi chuyển đến tai Cường ra thì Lạc Hưởng phía sau có mấy người, người nào người nấy lực lượng vô cùng, thân thủ không tầm thường, cứ theo 8 hàng một cân, tổng cộng 488 đồng. Lạc Hưởng huynh đệ cầm lấy đi, cho Tiểu Cường ca đi mua thuốc lá. Ngươi nghĩ đến Tiểu Cường ca, ta Tiểu Cường cũng không thể bạc đãi ngươi. Chúng ta gần đây nhận được một lô vải lỗi, 3 hàng một thước. Ngươi có muốn không? Vậy thì cho ta 2 tấm. Tiểu Cường ca nghĩ đến ta cũng không thể tham lam, giá rẻ như vậy cũng làm tổn hại đến con đường làm ăn của người, càng không thể để người khó xử. Nghe lời Lạc Hưởng, tay Tiểu Cường run run, trong lòng lại thấy thoải mái dễ chịu. Giao dịch hoàn tất. Lạc Hưởng vừa ra khỏi ngõ, chưa đi được mấy bước đã gặp chị kia mua thịt lợn lần trước, trùng hợp thế. Tiểu tử, lần trước thịt lợn của ngươi còn không? Còn một ít. Vẫn giá cũ chứ, 1 đồng 1 cân. Sao nào? Chợ đen bán 1 đồng 2, ta trả ngươi 1 đồng. Nhưng ta có vài việc nhờ ngươi, ta muốn nhờ ngươi may giúp vài bộ quần áo. Ta tìm Vương đại nương ở chợ đen may quần áo. Không ngờ, con dâu Vương đại nương lại nảy sinh ý định với vải, kết quả bị Vương đại nương tát một cái tỉnh ngộ. Ngươi đừng có động những ý nghĩ xấu xa. Không ở chợ đen mấy người nào là người dễ đối phó. Gần đây chợ đen bán thịt và thịt của tiểu tử này giống nhau, đều là thịt lợn rừng. Có trùng hợp như vậy không? Ngươi nghĩ xem, còn có ai có thể lấy ra nhiều vài lỗ như vậy? Phía sau không có ai sao? Nếu là của nhà máy dê chúng ta, công việc cả nhà chúng ta mất hết, cũng không có chỗ mà khóc. Tiểu Thúy bị bà chồng nhắc nhở cũng sợ hãi. Nếu chúng ta dính liều với hắn, có nguy hiểm không? Tiểu tử này nhìn tướng mạo không phải là người xấu, chúng ta làm tốt những gì hắn yêu cầu là được. Chị à, ta muốn mua thêm chút bánh bao thịt, chị xem có được không? Bà bán bánh bao nhìn Lạc Hưởng với vẻ không kiên nhẫn. 5 đồng. Lạc Hưởng xem tình hình, Ngô Kim mà liền đưa miếng thịt khô tầm thường kia qua. Ngô Kim, Vân Hương nàng lập tức cười tươi gió mà nói, ngươi cứ gọi ta là đại tỷ là được. Muốn bao nhiêu cái bánh bao thịt, còn lại ta đều lấy hết. Ngô Kim, ngươi xem có được hay không? Ta hiện giờ liền giúp ngươi gói, nhưng ngươi phải chuẩn bị sẵn tiền và phiếu đấy. Đại tỷ, về sau ta đến huyện thành, sẽ trước giờ báo cho tỷ biết, tỷ có thể âm thầm để dành cho ta chút bánh bao thịt không? Ngô Kim, yên tâm, tiền và phiếu đều đủ. Ngô Kim, vậy thì trước khi đến người báo cho ta một tiếng nhé. Đợi ta lần tới lại mang thịt khô đến cho tỷ. Nghe được lời này, đại tỷ càng thêm vui vẻ, liền vung tay đánh vào mông Lạc Hưởng một cái. Tay nhanh, thường ngày ở nhà quen rồi. Lạc Hưởng mặt đỏ ửng, nghĩ đến hắn, đường đường là Lưu tổng, lại bị một bà già điểm cho chút tiện nghi. Ra khỏi cửa hàng ăn xong, hắn liền đổi vị trí bông và bánh bao trong không gian. Lạc Hưởng vừa đến bên xe bò của Tam gia gia, Lưu Bình liền miệng lưỡi ác độc mà nói, có người anh, sao lại mặt dày để người khác cứ đợi hắn mãi? Lạc Hưởng nhìn người bên cạnh xe bò, phát hiện còn có 2 nữ trí thức thanh niên chưa trở về, trong đó một người hình như chính là nữ trí thức thanh niên Lưu Bình thích, có người chính là không tự giác. Lưu Trí Thức về sau nhất định phải nói rõ ràng với bọn họ. Lưu Bình lúc này mới phản ứng lại, Trương Trí Thức và Tề Trí Thức còn chưa trở về. Chu Quốc Lương thở dài lắc đầu, sao lại tự chuốc lấy nhục nhã như vậy chứ? Lưu Bình lúc này vươn dài cổ nhìn vào trong thúng Lạc Hưởng, khi nhìn thấy bông ở bên trong, trong mắt hiện lên sự ghen ghét. Con chó nhà địa chủ này lại có bông tốt như vậy, đứa trẻ ngoan đã lớn rồi. Tam bà cho cháu bánh bao thịt,
Nhanh ăn đi, còn nóng đây này. Tốt tốt tốt, Lạc Hưởng lớn rồi, biết thương bà rồi. Ta mùa đông còn muốn lên núi một chuyến, nhưng thứ này Tam bà giúp ta làm thành áo quần bông. Tốt, về sau vải còn thừa. Bà lại làm cho cháu vài đôi giày bông. Lạc Hưởng trong lòng ấm áp, lại lấy ra một chồng vải đưa cho Tam bà. Những tấm vải này cho bà và Tam gia mỗi người làm một bộ quần áo. Đứa nhỏ hỗn này trong tay không giữ được chút gì. Chúng ta hai người đều tuổi đã cao, nơi nào mặc được quần áo mới. Ngươi kiếm được những thứ đó đều giữ lại đi. Sắp 17 tuổi rồi. Trong thôn những người bằng tuổi ngươi đã bắt đầu nói chuyện hôn nhân rồi. Ngươi giữ lại, đến lúc cưới dùng nhé. Tam bà. Thân phận ta như thế này, ai lại muốn gả con gái cho ta chứ? Không bằng chúng ta ăn ngon mặc đẹp. Ai, Lưu Tam bà nhớ tới chuyện này. Lạc Hưởng lại cùng bọn họ trò chuyện một lúc rồi rời đi. Chỉ là đợi Lạc Hưởng vừa về nhà, liền nhìn thấy Lưu Bình đã đợi ở cửa viện. Lưu Lạc Hưởng, ta đã bắt được sơ hở của ngươi rồi. Ngươi mỗi đêm nửa đêm đi lên núi sau. Đây chính là tư tưởng có vấn đề. Muốn ta không nói, đi ra ngoài lấy cho ta 10 cân bông. Ngươi có chứng cứ không? Hắn còn đang sắp xếp lời nói của mình, nghĩ xem làm sao có thể khiến Lạc Hưởng nhượng bộ. Lạc Hưởng liền đóng sầm cửa lại, khịt mũi. Con chó nhà ngươi cứ lão tử chờ xem. Ngày thứ 2 chiều, trước khi lên công tác, Lạc Hưởng đi đến nhà Tam bà một chuyến, gửi chút bột mì trắng. Vừa đi ra khỏi nhà Tam bà, Lạc Hưởng liền nhìn thấy một đám người vây quanh ngoài cửa viện nhà hắn. Hắn trong lòng chìm xuống, liền bước nhanh về phía nhà đi. Lưu Lạc Hưởng, có người tố cáo, nói ngươi còn giấu đồ vật của xã hội cũ, còn nói ngươi gần đây phá hoại tài sản công cộng của mọi người, lên núi săn được không ít thú vật. Khi hắn nhìn thấy Lưu Bình đang quanh quẩn ở ngoài đám đông, liền biết chuyện gì xảy ra rồi. Không biết là ai tố cáo, nếu nhà chúng ta không có thì phải làm sao? Lúc này đại đội trưởng Lưu Kiến Thiết cũng mặt đầy vẻ lo lắng, trong lòng thầm mắng chửi. Trước kia ai cũng đánh địa chủ, không những chia hết đất đai và tài sản của hắn, còn nữa còn ép chết cả ông nội, bà nội và cha của hắn. Có thể nói là nhà tan cửa nát. Huống hồ chi gia đình ông ta năm xưa từng trợ lực kháng chiến, cũng đã quyên góp phân nửa gia sản, cho dù thực sự còn giữ lại chút gì thì cũng là điều đương nhiên. Vậy mà những thanh niên trí thức bất hiếu này lại không yên tâm, trước mặt nhiều người như vậy nói muốn tố cáo Lạc Hưởng. Nghe Lạc Hưởng hỏi, dân làng đều tránh sang một bên, lộ ra Lưu Bình đang ẩn nấp đằng sau. Thấy Lưu Bình, Lạc Hưởng bật cười thành tiếng. Tiếng cười chế nhạo của hắn hoàn toàn làm Lưu Bình mất lý trí. Ta nói sai sao? Ngươi lấy tiền đâu ra mà mua bông và vải? Nếu quả thật không có gì thì các người cứ vào lục soát đi. Lạc Hưởng sống lại một đời, hắn vốn không muốn lãng phí thời gian cho những người không liên quan, nhưng hắn lại quên mất bản tính con người thời đại này. Nghèo thì cùng nghèo, nhưng chỉ cần ngươi có nhiều hơn một chút, người khác sẽ tham lam, sẽ đố kỵ. Các ngươi đương nhiên có thể lục soát, nhưng nếu không tìm thấy gì thì Lưu Bình chính là người phá hoại sự đoàn kết giữa quần chúng nhân dân, lại còn làm chậm trễ mọi người đi làm. Có phải cũng nên có lời giải thích không? Đương nhiên rồi, mọi người vào đi. Sau khi vào, Lưu Bình hì hục lục soát khắp nơi. Cuối cùng hắn ở góc giường tìm thấy một hốc nhỏ, liền lớn tiếng kêu lên, ta tìm thấy rồi, lão địa chủ nhất định đã giấu đồ ở đây. Lạc Hưởng thấy tình hình, bước tới mở hốc nhỏ ra. Bên trong chỉ có vài phiếu lương thực và vài đồng xu lẻ 1 hào, 1 phân. Trưởng thôn, ta mỗi ngày đều làm đủ công điểm, nhà có chút tiền và phiếu lương thực cũng chẳng có gì lạ. Thấy những thứ bên trong, không chỉ Lưu Kiến Thiết mà cả dân làng đều nhìn Lạc Hưởng với ánh mắt thương cảm. Còn một thời gian nữa mới đến mùa thu hoạch và chia lúa. Con nhỏ này nhà chỉ có chút ít đồ này thì làm sao mà sống qua được đây? Ngươi xem cái chân mền rách nát kia, đến mùa đông thì làm sao mà chịu nổi đây? Thật là năm xưa nhà hắn giàu có biết bao, không ngờ nay lại rơi vào cảnh này. Đây chẳng phải là đấu địa chủ, mọi người đều chia hết đồ đạc trong nhà hắn sao? Nghe được những lời này, phần lớn mọi người đều xấu hổ cúi đầu. Trưởng thôn trong lòng càng thêm chua xót. Năm xưa hắn cũng lèn giấu không ít đồ tốt, không thể nào ngươi đi huyện mà lại mua không đủ lương thực được. Bông của Lạc Hưởng đều lấy ở nhà chúng ta để giúp may một bộ áo giày. Có vấn đề gì sao? Phiếu của hắn không đủ, là ta cho hắn. Nghe lời Lưu Tam gia, dân làng hiểu ra việc Lưu Tam gia âm thầm giúp đỡ đứa nhỏ này không phải là bí mật. Bây giờ không nghiêm khắc như trước nữa, mọi người đều nhắm một mắt, mở một mắt. Nhiều người năm xưa đều được hưởng ơn của ông nội Lạc Hưởng. Điểm quan trọng nhất là hai con trai của Lưu Tam gia đều có chí lớn. Ai lại muốn đắc tội với ông ta? Ai biết hắn còn giấu đồ ở đâu không? Nói xong, Lưu Bình định quay người đi ra ngoài. Lạc Hưởng đặt một cái ghế nhỏ, đặt chắn ngang chân Lưu Bình. Lưu Bình không cẩn thận bị vấp ngã. Cái răng cửa va vào đất, máu lập tức chảy ra. Hắn đứng dậy định mắng chửi, lại nhìn thấy máu trên tay mình. Thấy máu, Lưu Bình, đáng ngất đi. Chỉ có chút ít bản lĩnh này thôi sao? Thanh niên trí thức dọa ta không được, lại tố cáo ta giấu đồ. Kết quả là việc chẳng xong lại còn hại mình, ngược lại còn hại chính mình. Trưởng thôn vì tư lợi mà lại muốn ta bỏ qua chuyện này. Trưởng thôn đã hứa với ta điều gì? Chắc không quên rồi chứ? Lạc Hưởng à, người cũng biết quan hệ giữa dân làng và thanh niên trí thức chúng ta không tốt lắm. Những thanh niên trí thức này bất mãn chút ít là liền tố cáo lên ban thanh niên trí thức. Việc hôm nay của Lưu Bình của thực là không đúng, nhưng mọi người chỉ vào xem xét mà thôi. Ngươi cũng chẳng có gì tổn thất phải không? Ta cùng nhường bước một chút, được không? Được. Nếu trưởng thôn đã nói như vậy, khi chuyện gì xảy ra sau này, cũng mong ngài nhường bước một chút. Nghe được lời này, trưởng thôn liền, ông ta có thể leo lên vị trí này, tự nhiên có thể nghe ra trong giọng điệu của Lạc Hưởng có sự đe dọa, liền thầm thở dài một tiếng, nói: thằng nhóc này của nhiên là đã lớn rồi. Đợi Lạc Hưởng đến mảnh đất hoang để làm việc, thấy người trong điểm thanh niên trí thức chỉ có Lưu Bình không đến, liền với tốc độ nhanh nhất hoàn thành công việc của mình. Tan ca, khi đến bên bờ sông, thì thấy Đại Ngưu đang dẫn một đám trẻ con trong bụi lao dậy tìm trứng vịt trời. Đại Ngưu, giúp ta trông chừng đồ đạc một chút, ta đi bơi một lát bên kia. Được rồi, Lạc Hưởng ca. Nói xong, Lạc Hưởng liền nhảy xuống nước, bơi sang bờ bên kia. Lên bờ rồi, liền dùng không gian hút hết nước trên quần áo, rồi nhanh chóng chạy về điểm thanh niên trí thức.
Qua bức tường viện, liền thấy Lưu Bình ngồi trong sân, miệng không ngừng chửi rủa Lạc Hưởng. Lạc Hưởng khéo léo đi đến phía sau Lưu Bình, liền trùm bao tải lên, rồi là những nắm đấm như bao cát rơi xuống người Lưu Bình, đánh cho hắn kêu la thảm thiết, cho đến khi cuối cùng không còn động tĩnh, Lạc Hưởng mới cởi bao tải ra, thoải mái rời đi. Lạc Hưởng ca, gần đây sao anh lại trắng trẻo thế? Còn có cả cơ bắp nữa, chỉ giáo cho tôi với nhé. Không có cách nào tốt cả, làm nhiều việc thì cơ bắp sẽ nổi lên. Ngươi còn nhỏ tuổi như vậy mà còn để ý đến việc đen hay trắng sao? Ta cũng là đàn ông, ta cũng muốn tìm vợ. Nhưng đứa trẻ lên 7 lên 8 tuổi đã bắt đầu động lòng xuân rồi sao? Cha đã nói năm sau ta có thể đi làm rồi, có thể kiếm được 4 công điểm đấy. Lạc Hưởng thờ ơ trò chuyện với hắn vài câu rồi rời đi. Trên đường còn gặp vài người dân làng tan ca trở về. Họ nghĩ đến sự thay đổi gần đây của Lạc Hưởng, đều bắt đầu tra hỏi hắn. Hắn lại ghé qua nhà Lưu Tam gia một chuyến, cũng tiện ăn chút gì đó. Rời nhà Lưu Tam gia, chưa kịp bước vào cửa nhà mình, liền nghe thấy tiếng động từ phía điểm thanh niên trí thức. Trưởng thôn, xảy ra chuyện rồi. Lúc này đang bàn luận công việc, trưởng thôn và bí thư chi bộ nghe thấy tiếng kêu lớn của Chu Quốc Lương, trong lòng lập tức giật mình một cái, rồi nhanh chóng đi về phía điểm thanh niên trí thức. Trưởng thôn, mau đưa Lưu Trí Thức đến bệnh viện huyện đi, đừng để xảy ra chuyện mất mạng. Chu Trí Thức à, đây là chuyện gì vậy? Chúng ta vừa về liền thấy Lưu Trí Thức nằm trên mặt đất, trông giống như bị người ta đánh một trận, gọi thế nào cũng không gọi dậy, chỉ có thể gọi trưởng thôn đến. Lúc này tính mạng quan trọng hơn hết thảy. Trưởng thôn thấy gọi thế nào cũng không gọi tỉnh Lưu Trí Thức, vội vàng gọi con trai mình, lại mày kéo đưa người đến bệnh viện huyện. Đợi Lưu bình tỉnh lại lần nữa, đã là nửa đêm rồi. Lúc này chỉ còn Chu Quốc Lương ở lại trong phòng bệnh chăm sóc. Đây là đâu? Lưu Trí Thức, anh tỉnh rồi à? Đây là bệnh viện. Anh cảm thấy thế nào? Chu Trí Thức, chắc chắn là Lưu Lạc Hưởng đánh tôi. Tôi muốn về làng, bảo trưởng thôn làm sao để về. Đi bộ mất 2 tiếng đồng hồ sao? Nghe được lời này, Lưu Bình như một con vịt được bị bóp cổ, nửa ngày không nói nên lời. Đợi hai người ngồi xe bò trở về làng, đã là chiều rồi. Vừa đến đầu làng, Lưu Bình liền chạy về nhà trưởng thôn. Lưu Trí Thanh, anh không sao rồi chứ? Trưởng thôn, là Lưu Lạc Hưởng đánh tôi, ông phải làm chủ cho tôi. Bằng chứng đâu? Chiều nay tôi vừa tố cáo hắn, chiều nay liền bị đánh. Ngoài hắn ra còn ai nữa? Không có bằng chứng, nói nhiều cũng vô ích. Ngay cả khi anh đi đến sở công an, cũng cần phải có bằng chứng. Đại đội trưởng, ngươi thấy những vết thương trên người ta đều là do người ta đánh phải không? Ngài là cán bộ trong thôn, cũng nên điều tra một phen chứ. Đại đội trưởng không nói gì, chỉ trầm mặc ngồi đó. Ông ta thấy sự thay đổi gần đây của Lạc Hưởng, lại nghĩ đến tên địa chủ cũ năm xưa, thật sự không muốn đắc tội với Lạc Hưởng. Lưu Bình nhìn đại đội trưởng câm như hến, cắn răng nói thẳng với đại đội trưởng, nếu ngài không xử lý, không điều tra, vậy thì tôi đi xã, đi văn phòng thanh niên trí thức, xem cho ra lẽ những vết thương này trên người tôi rốt cuộc là sao. Vậy ngươi nói nên làm thế nào? Trước hết, Lưu Lạc Hưởng là người khả nghi nhất, hắn phải chứng minh sự trong sạch của mình. Nếu chứng minh không phải Lưu Lạc Hưởng đánh thì sao? Lưu Trí Thanh còn muốn làm gì nữa? Nếu không phải Lưu Lạc Hưởng làm, thì hãy điều tra người khác. Vô lý. Sắp đến mùa vụ bận rộn rồi, mọi người đều vội vàng đi làm, ai có thời gian rảnh rỗi mà điều tra cho ngươi. Được rồi, Lưu Trí Thức, ngươi cảm thấy khả năng cao nhất là Lưu Lạc Hưởng, vậy chúng ta hãy điều tra hắn. Nếu hắn không có vấn đề gì thì việc này coi như xong. Vậy còn thương tích của ta thì sao? Tiền thuốc men của ngươi, ta và đại đội trưởng sẽ trả. Điều kiện tiên quyết là nếu không phải Lạc Hưởng, việc này ngươi cũng đừng truy cứu nữa. Vừa đến giờ tan tầm trưa, đại đội trưởng liền triệu tập mọi người tụ họp ở xưởng lớn. Lưu Trí Thanh nói là người đánh hắn, hôm qua của thật cũng là người tan việc sớm nhất trong khoảng thời gian đó. Ngươi đi đâu? Chưa đợi Lạc Hưởng đáp lời, một đám trẻ con liền ầm ĩ chạy về. Hôm qua Lạc Hưởng đang tắm rửa ở sông, không thể nào là hắn. Hôm qua Lạc Hưởng tắm ở sông, chúng ta đều nhìn thấy. Đồ đạc đều ở bờ sông, còn là chúng ta trông hộ cho hắn nữa. Đúng vậy, chúng ta đều có thể làm chứng. Tắm xong ta chuẩn bị về, nhớ đến trước đó đã nhờ bà Lưu Tam may cho bộ áo bông, nên lại ghé qua nhà họ một chuyến. Mọi người tan việc về đều nhìn thấy. Quả thật là chúng ta trở về, đều thấy Lạc Hưởng đi về phía nhà bà Lưu Tam. Việc này không phải Lạc Hưởng làm, ngươi xem coi việc này thôi đi. Lưu Bình hai mắt đỏ ngầu, muốn xông lên đánh Lạc Hưởng một trận. Chu Quốc Lương vội vàng giữ hắn lại, mỉm cười tạ lỗi với mọi người. Thôi, thật ngại quá, đã làm chậm trễ mọi người ăn cơm rồi. Đợi đến khi tất cả mọi người đi hết, Lạc Hưởng đi đến bên cạnh Lưu Bình nhỏ giọng nói, đồ ngốc. Lưu Lạc Hưởng, ngươi chờ đó cho ta, đồ vô dụng có ích gì chứ? Sau chuyện này, Lưu Bình, người luôn để ý đến tình hình nhà Lạc Hưởng, thấy ông Lưu Tam mang áo bông quần áo của Lạc Hưởng đến. Lạc Hưởng đặt áo bông xuống, cửa không khóa, liền cùng ông Lưu Tam nói cười vui vẻ rời đi. Lưu Bình thấy cơ hội đến rồi, liền chạy đến nhà Lạc Hưởng. Lạc Hưởng tranh thủ lúc rẽ ngoặt liếc nhìn cửa nhà mình, phát hiện cửa mở toang, ha ha, cả đã cắn câu rồi. Tên trí thức vô sỉ, dọa dẫm ta không được thì lại dùng thủ đoạn hèn hạ. Ta chỉ dùng chút mưu nhỏ, đã dễ dàng đưa hắn đến Tây Bắc cải tạo. Đại Niêu, Nhị Niêu, nhà ta quên không khóa cửa, các người đi giúp ta khóa lại, về ta cho mỗi người một viên kẹo. Được rồi, Lạc Hưởng ca, coi chừng trứng của ta nhé. Lạc Hưởng cho 2 quả trứng vịt trời vào không gian, cũng ung dung đi theo phía sau. Không bao lâu, Đại Niêu đứng trong sân lớn tiếng gọi, Lạc Hưởng ca, nhà anh bị trộm rồi, bắt trộm, mau đến đây bắt trộm. Lưu Bình ôm quần áo bông, hốt hoảng muốn chạy ra ngoài. Đại Niêu chạy tới liền ôm chặt lấy chân nàng. Chẳng mấy chốc, Lạc Hưởng liền cầm đồ đạc như thể thôn dân chạy đến. Vừa rồi tên trí thức thanh niên kia chạy vào nhà ngươi, trong lòng còn ôm cả áo bông quần bông.
Hắn ta có lẽ là trộm của ngươi. Lúc này, dân làng đều kinh ngạc nhìn trí thức thanh niên Lưu. Trong làng ai khổ nhất? Lưu Lạc Hưởng. Trong làng ai sống cực khổ nhất? Lưu Lạc Hưởng, trời ạ, tên trí thức này lại dám trộm cả đồ của người nghèo nhất trong làng. Vậy sau này, chẳng lẽ đồ của mọi người hắn ta đều muốn trộm? Nghe được lời này, tức thì tất cả mọi người đều đề phòng nhìn về phía điểm trí thức thanh niên. Châu Quốc Lương càng tức giận đến mức muốn chửi bới. Chuyện gì thế? Tên trí thức này chạy đến nhà anh Lạc Hưởng trộm đồ. Bị ta và Tiểu Ngư bắt của tang. Làm sao ngươi biết là áo bông quần bông của hắn ta? Ta ông chính là của ta, chỉ là sơ ý một chút nên đi nhầm cửa. Ngươi nói lời này, chính mình có tin không? Áo của ta là hôm nay Tam gia mới đưa đến. Khi Tam nãi nãi may áo cho ta, đã khâu thêm một mảnh vải nhỏ bên trong, trên đó thêu một chữ Lạc. Có phải ngươi trộm không? Nhìn một cái là biết ngay. Lưu Bình ánh mắt hoảng hốt, càng ôm chặt đồ trong lòng. Đại đội trưởng liếc mắt ra hiệu với người bên cạnh. Hai người đàn ông lập tức bước lên giật lấy áo bông quần bông. Khi nhìn thấy chữ Lạc bên trong áo, khi mọi sự thật đều sáng tỏ, Lưu Bình sắc mặt tái nhợt, ngập ngừng không nói nên lời. Đại đội trưởng có phần em dè liếc nhìn Lạc Hưởng, lòng thầm kinh hãi, cảm thấy tất cả những điều này sao lại giống như một âm mưu. Khi hắn ta nhìn thấy Lạc Hưởng cười gian với mình, thì toàn thân nổi da gà. Khi Lưu Bình bị người ta áp giải ra khỏi điểm trí thức thanh niên, thấy được Lạc Hưởng, trong mắt hắn ta đầy căm hận, nhanh chóng bước đến trước mặt Lạc Hưởng. Ngươi cố ý không khóa cửa. Chính ngươi ngu thì trách ai? Lưu Lạc Hưởng, ngươi sẽ không có ngày tốt lành, sẽ không có ngày tốt lành. Ha ha, vậy ta sẽ xem ngươi chết như thế nào. Đến Tây Bắc mà tận hưởng cuộc sống của ngươi đi. Đi thong thả, không tiễn. Đồng thời với việc xử lý Lưu Bình, cho dù là điểm trí thức thanh niên hay những người thông minh trong thôn Cầu Hà đều bắt đầu kiêng dè Lạc Hưởng, không còn Lưu Bình làm trở ngại. Giờ đây lại có thời gian lên núi sau bắt thú, cho vào không gian. Liên tiếp mấy ngày, Lạc Hưởng không chỉ bắt được 10 mấy con gà rừng ném vào không gian, mà còn bắt được lợn rừng, chó rừng, thỏ rừng và 10 mấy con sói. Coi chừng chúng nó, một con chạy ra là ta sẽ hầm cả lũ các ngươi. Hôm nay Lạc Hưởng lại đến núi, kết quả suýt bị sét đánh. Có bản lĩnh thì ngươi đánh chết ta đi, sống lại lần nữa. Ta còn sợ sét nhỏ này sao? Bầu trời như hiểu được lời mắng nhiếc của Lạc Hưởng, một tia sét nữa thẳng tắp đánh về phía hắn ta. Mẹ kiếp nhà ngươi! Lạc Hưởng vừa chửi vừa lần vào không gian. Kết quả tia sét kia lại đánh xuống ngay dưới chân hắn ta. Lạc Hưởng liền mềm nhũn ngã xuống trong không gian. Gà chân Biều thấy tình hình này, giật mình chạy đến. Anh, nó sợ Lạc Hưởng chết, cuộc sống tốt đẹp của nó sẽ chấm dứt. Nó dùng cánh vỗ nhẹ Lạc Hưởng, phát hiện hắn ta không nhúc nhích, liền vội vàng chạy đến suối linh tuyền, bên cạnh dùng máu múc một ngụm nước linh tuyền, nhanh chóng chạy đến, phun lên mặt Lạc Hưởng. Nước có chút mùi tanh làm hắn ta tỉnh lại. Hắn ta vô thức bóp cổ con gà, cho đến khi bóp con gà chân Biều đến mức lộn ngược mắt trắng, mới buông tay. Gà chân Biều vô cánh, nổi giận đùng đùng chạy về tổ của mình. Hừ, cho cắn lữ đồng binh, không biết lòng gà tốt. Tia sét này không chỉ suýt giết chết Lạc Hưởng, mà còn làm cho cả làng bồn chồn không yên. Trời quang đánh sấm, tiếp theo có thể sẽ có mưa, nhưng không chắc khi nào sẽ xuống. Mọi người hãy chuẩn bị kỹ càng. Đán Vũ Hạ Lai, Vô Hữu Cá Bà Tí Tuần Thị Đình bất liễu đích. Mã Thượng Tự yếu thu thù liễu, giá thời hầu yếu hạ cá bất đình. Na Khả Hà Bán Anh, đáo thời hầu khả thị hội tử nhân đích. Cái hồi gia bất hồi gia đích đều tại gia hứa thuyết thập mani. Đệ nhị thiên nhất đại tảo, Lạc Hưởng tự khứ độ lý thỉnh gia khứ huyện thành Hắc Thị. Yêu Lạc Hưởng huynh đệ cha như thế tiểu túc. Ngã giá điểm mặc nhận xuất lai, tường thập mani. Ngã môn ca kỳ cá tức thiên cáo liễu đại hoạt. Đa thiểu, biệt sử vận quá lai đích nhị vạn cân đại mễ. Thực bất thực đắc hạ, nhiều của thực bất hạ. Ngã hoàn an chắc chi tiền hòa cường giá thuyết đích ngũ thiên cân. Biệt đích ngã môn vận vãng kỳ tha đích huyện. Ngã khán tản lưỡng thị hảo huynh đệ. Đại hòa thượng đầu nhân yếu liệu giá ma đan nhị. Thực đắc hạ tại hà giao dịch. Cường ca nhĩ chỉ đạo càn ngã môn giá nhất hành bất hảo tác. Nhĩ cấp ngã an bài cá không viện tử. Ngã quá kỳ thiên an bài nhân bà đông tây đô vận tiến khứ. Tiền đề điều kiện vô hữu nhĩ môn đích khiêu mồ cật thám. Ngã thân biên giã hữu bất thành khiết đích nhân. Ngã bất tường hoàn hữu biệt đích nhân hòa nhĩ môn đích nhân tiếp xúc. Tiểu cường nhất diện liễu nhiên. Giá đại phê đích hoạt yếu thị bị nhân tiệt hồ liễu. Trực tiếp tích liễu Lạc Hưởng. Na tha khốc đồ vô địa khốc khứ. Chỉ năng thực liệu giá cả ám ba khuy, chỉ đạo, giá dạng ba giá sự tình ngã tiền bất hòa cường giá thuyết. Tiếp, đẳng đáo nhĩ môn đích nhân đô tẩu liễu, nhà tái hòa tha hội báo. Na thị đương nhiên, càn ngã môn giá nhất hành, toại chủ yếu đích tự khảo cứu nhất cá nghĩa khí, nhĩ bả ngã đương huynh đệ, ngã tự nhiên bất năng khuy đại liễu nhĩ, ly khai liễu tiểu cường giá lý, Lạc Hưởng hữu khứ liễu đài vương đại nương gia xuyên, đẳng hồi đáo thôn lý đích thời hầu, tự khán đáo đại đội trường hòa hà trì thừa lượng cá nhân, sâu mi khẩu diện đích tạ tại đại thủ hạ, Lạc Hưởng hữu yếu đạt thính nhất ta sự tình, tự toại đáo đại đội trường lưỡng nhân bằng biên, tổng hồi đại lý thảo xuất lượng căn yên, để các đại đội trường hòa trì thừa lượng cá nhân, đại đội trường nhất diện kinh khủng đích khán chứa Lạc Hưởng, giá câu hoạn tử tha thời hầu giá ma chủ động hòa nhân đài quá huấn, giá bất hội thị hự biệt chứ thập ma hoại thủy ba, Lạc Hưởng tự tòng bà Lưu Bình nộn đáo đại tây bắc chi hậu. Đại đội trưởng tự đối tha thiên phòng vạn phòng, sinh phạt tha bà thập ma thủ đoạn xử đáo tự kỳ thân thượng, phun giá hoa tiền mãi đích yên. Văn chứa tự bị ngã môn tự kỳ quyền đích hương, Lạc Hưởng nhĩ thì hữu tha sự ma, hàn chứa thử thời đối tự kỳ thị khách khí đích đại đội trưởng, tâm lý lãnh tiếu của nhiên nhân chỉ yếu biến đắc cường thế khởi lai, những nhân khán đáo tự kỳ đích thủ đoạn, biệt nhân đô hội kỳ nhị tam phân, môn khán môn thiết tiểu liễu, môn hoài đội lý đích chi thư, đều thị sáu ngã môn nhân dân tác cống hiến đích cán bộ, ngã tác sáu tiểu bối, kiến đáo nhĩ môn đà cá hô xá bất thị ứng đương đích ma, thình đào giả thoại, đại đội trưởng tâm lý canh gia cảnh giác liễu, ai yên Lạc Hưởng anh, nhĩ thái khách khí liễu, vì nhân dân phục vụ bốn tự thị ngã môn ứng đương tác đích.
Nhĩ môn dã chi đạo ngã đích tình huống, nhất niên đáo đầu toàn kháo tự kỳ đích công phân. Tức Thiên Na đã lối đích thành âm hách tử nhân liễu, yếu bất liệu bản cá người tự yếu thu thu, gia yếu vũ hạ cá bất đình, na ngã môn đích thu thành bất tự thấp liễu, na phân đáo đích lương thực công phân bất tử thiểu liễu, tư ngã kim thiên dã thị tưởng vấn. Nhĩ môn khứ công xã khai hội như hà dạng liệu ai, thượng đầu hoàn vô hữu nhất cá chuẩn sắc thoại, công xã đích vương thư, ký chỉ thuyết đẳng thượng đầu đích thông chi, vương thư ký thị bị tha bà nương đà đích na cá vương thư ký ma. Ngã bất quản nhĩ thị thập ma mục đích tổng nhất cú thoại, biệt lai chiều nhiễu ngã, giá ma khoái tự truyền đáo ngã môn thôn đô chi đạo liễu, tự thị tha giá nhất hạ, đâu nhân khả đâu đại liễu, yếu ngã thuyết giá vương thư ký tự thị tự tháo khổ thực. Tối hậu là bất đáo nhất điểm hảo, na hạ phòng đích nhân thị năng chiếm ma, ngư phòng bất cốc trụ hòa tha hữu tha quan hệ, vẫn còn nghĩ đến việc cho những người ấy ở nhà mình. Không trách gì vợ hắn đánh hắn, những kẻ bị thả xuống ấy đều là dòi bọ của chủ nghĩa xã hội. Liên lụy với chúng, một khi sơ suất sẽ bị giáng chức. Ta lại có ý kiến khác với các vị, nhưng ta cũng không hiểu nhiều bằng các vị, nói sai lời xin chớ trách. Các vị nói các vị hiểu rõ nhất, những kẻ ở chuồng bò làm việc nhiều nhất, nhưng công điểm lại được chia ít nhất. Điều này có lợi cho ai chứ? Ai lại không muốn có lao động miễn phí chứ? Thư ký Vương của là thông minh, ta nói rồi, Vương Đức Phát này bình thường chẳng vì lợi ích nhỏ mà làm việc lớn, sao lại dám mạo hiểm cho những người ấy ở nhà mình? Không trách, Vương Đức Phát này lại có thể ngồi lên vị trí thư ký xã. Hành động này của hắn không chỉ giải quyết vấn đề cho chính phủ, mà còn tìm được cho thôn vài người lao động. Em rằng về sau người trên xuống kiểm tra sẽ ghi công cho hắn một lần nữa. Đội trưởng càng nghĩ càng thấy Lạc Hường nói phải. Quả nhiên, khi hắn ngày hôm sau lại đến xã họp, thư ký Vương lại nhắc đến chuyện này.